Chào các bạn. Vì các bạn đã xem các video của mình nên có lẽ các bạn thấy mình là một thanh niên khá là ngoan, sống một cách lành mạnh. Nhưng mình muốn chia sẻ với các bạn rằng mình có một thói quen cực kỳ xấu là mình rất hay nói bậy. Oh, And this is funny. Disagree with my Facebook post, will you? Well, you can and before I find where you live and on your. Mình biết rằng các bạn không muốn nói bậy, nhưng khi nói tiếng Anh, các bạn hãy nói bậy một cách vô tình. Cảnh sau đây là một ví dụ về vấn đề này. You know, I've been feeling kind of bored in Vietnam lately. Really? Yeah, I just want to see something new or go somewhere new or do something new. Well, have you thought about bitches? Bitches? Yeah, Vietnam has lots of bitches. Uh-huh. There are big bitches and small bitches, cheap bitches and luxurious bitches. I'm sure you could find a bitch you like. Uh-huh. So what do you think? I don't think you should be talking about women like that. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn không nói bậy vô tình nữa. Các bạn rất khó phân biệt hai nguyên âm e và i. Và nếu không thể phát âm cho đúng, thì các bạn sẽ nói bitch, đồ khốn nạn, thay vào beach, bãi biển. Vậy thì các bạn nên tập phát âm hai nguyên âm đấy đã. Khi phát âm e thì miệng của mình khá là lỏng, hàm dưới của mình rơi một chút, lưỡi của mình thả lỏng một cách tự nhiên và mình hầu như không dùng môi. Các bạn nghe và xem thật kỹ và cố bắt chước cách dùng miệng của mình. E. Và khi phát âm i thì cả miệng của mình căng hơn, hàm dưới của mình rơi ít hơn so với âm e trước, lưỡi của mình ngay ở phía sau hàm răng dưới. Mình cười một chút và điều quan trọng nhất là họng của mình thu nhỏ lại. Các bạn nghe và bắt chước. I. Bây giờ tập hai từ khó để phân biệt đấy. Bitch. Các bạn có thấy rằng miệng của mình lỏng và mình nói một cách thư giãn không? Bitch. Bây giờ đổi nguyên âm. Beach. Các bạn thấy chưa? Miệng của mình căng hơn. Beach. That beach is beautiful. That bitch is ugly. Câu thứ hai, các bạn không nên nói. Một tình huống mình rất hay gặp phải trong lớp học khi mình nói Alright, please take a sheet of paper. Và vài bạn phản ứng như sau? Thầy nói shit đấy. Mình nói này, nếu bạn gặp trường hợp ấy thì đừng cười. Nếu cười thì bạn chỉ thể hiện rằng kỹ năng nghe của bạn kém đấy. Với hai từ shit và sheet, sự nhầm lẫn của các bạn cũng dựa trên vấn đề phân biệt hai âm e và i này. Tập phát âm nào. Shit. Miệng lỏng đấy. Shit. Sheet. Miệng căng hơn. Sheet. I need a new sheet of paper. Mắm tôm smells like dog shit. Lại một lần nữa, hai nguyên âm e và i khiến cho các bạn nói bậy vô tình. Piss. Peace. I'd like a piece of cake. Why do some parents in Hanoi let their kids piss in the street? Mình đã nghe nhiều bạn câu nói such as, nhưng thay vào đó họ nói suck ass. Suck ass? Các bạn phải phân biệt hai âm s và z này rõ ràng hơn. Hai âm này giống như là hai anh em. Khi phát âm cả hai thì chúng ta để miệng giống nhau. Và sự khác biệt giữa chúng là với âm z này thì cổ họng của mình phải rung. Z. Âm này giống chữ giờ trong tiếng Việt, nhưng trong tiếng Việt âm này không bao giờ xuất hiện ở cuối từ.
Vậy nên các bạn phải tập phát âm này ở cuối từ nhiều lần cho đến khi thành quen. As. As. Bây giờ các bạn đừng rung cầu họng nữa. Ass. Ass. Các bạn đã thấy sự khác biệt chưa? As. Ass. Và khi chúng ta nói cả câu such as được phát âm là such as. Such as. I have lots of hobbies, such as reading, swimming, and making videos. And sometimes I also like to suck ass. Thế là xong rồi. Mình hy vọng là sau này các bạn sẽ không bị nói bậy nữa.